Chào đón cô bác, anh chị em và các bạn đã đến với kênh HT Live. Mẻ hay còn gọi là cơm mẻ là một gia vị cơ bản trong nền ẩm thực Việt. Thống này có vị chua thanh và mùi thơm rất đặc trưng. Thường được sử dụng trong nhiều các món ăn như là lẩu, các món om, canh chua, bún riêu, bún ốc. Để làm món này nguyên liệu rất là đơn giản. Mình sẽ dùng nửa lon gạo, 1 lon sữa chua không đường, nước, đường và 1 lọ thủy tinh để đựng. Mình sẽ vo gạo sạch và bắt đầu cho vào nồi, đổ nước lên và mình sẽ nấu chín gạo trong khoảng thời gian từ 5 đến 7 phút. Lưu ý là nấu cơm thành giống như cháo đặc. Và mình sẽ nấu chín trong khoảng 5 đến 7 phút. Sau khi nước sôi, mình sẽ đảo nguấy đều để tránh cho gạo bị đóng ở dưới đáy nồi, nó dễ bị cháy. Khi nấu, mình có thể cho thêm nước bởi vì mình nấu thành cháo cho nên nó cần phải nhiều nước một chút. Gạo đã nở hết và mình cảm thấy nó mềm giống như cháo thì lúc đó là đã được. Sau khi gạo đã được nấu chín thành cơm và mình sẽ để cho thành giống như cháo đặc thì mình sẽ để thật nguội. Khi cơm đã được để thật nguội, để làm nhỏ hơn mình có thể cho vào máy xay sinh tố của chúng ta được nhuyễn mịn hơn. Bí quyết này để giúp cho mẻ của chúng ta được nhanh hơn và không bị mốc. Và sau đó mình sẽ cho 2 thìa canh đường và 3 thìa canh nước ấm khoảng 60 độ C. Theo mình sẽ hòa trộn đều cho đường được hòa tan trong cơm. Cuối cùng mình sẽ đổ 1 lon sữa chua không đường vào chung và mình sẽ khuấy lên cho thật đều tất cả các hỗn hợp được hòa tan. Và đây là sau khi mình đã hòa trộn đều tất cả các hỗn hợp vào rồi. Và tiếp theo mình sẽ đổ vào trong một cái lọ thủy tinh, và mình nên dùng lọ thủy tinh chứ mình không nên dùng đồ nhựa. Sau khi mình đổ hỗn hợp vào lọ thủy tinh và mình sẽ khuấy đều lên cho nó đều một lần nữa, và mình chỉ việc đóng nắp lại để vào nơi thoáng mát, và cơm mẻ của chúng ta chỉ sau 2 ngày là chúng ta đã có thể dùng được rồi. Wow, đây là cơm mẻ của mình sau 2 ngày rưỡi và mình đã làm xong. Khi mở ra mình đã cảm thấy cái mùi thơm của mẻ rất là thơm, vị chua thanh và đặc biệt là không hề bị mốc. Rất là đơn giản và nhanh lẹ phải không ạ? Mọi người hãy bắt tay thử làm nhé. Huyền Trâm xin chúc mọi người cùng thành công với món cơm mẻ này để giúp cho những món ăn của chúng ta thêm phong phú hơn và hấp dẫn hơn. Để cho cơm mẻ được lâu hơn thì mình có thể để cơm mẻ ở trong lọ thủy tinh và để vào trong ngăn mát tủ lạnh, thì cơm mẻ của chúng ta sẽ giữ được lâu hơn mà không bị mốc. Huyền Trâm xin cảm ơn mọi người đã xem video của mình và nhớ bấm like, đăng ký, bấm chuông để ủng hộ kênh, giúp kênh có động lực làm thêm nhiều video hấp dẫn hơn nữa. Và bây giờ Huyền Trâm xin gửi lời chào và hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo nhé.